let's try to đào sâu hơn một xíu, có những cái ideas fresh hơn. Rồi thì that was good. Cảm ơn. Moreover, for the people for people in all over the world. So as we all know, in the modern day, social media has become a very widely used tool. Chúng ta sẽ có xu hướng bị thu hút bởi những người có tốc độ nói nhanh hơn một chút so với những người nói chậm. 2 billions of those people are using social media as any kind of platform. Cái lỗi này mắc khá là nhiều vì mọi người dùng những cái mệnh đề quan hệ. These teenagers, they are too naive. So there's an ongoing question whether if Bạn đang phân cấp không đồng đều cho 3 thành viên. Nó không có một sự liên tưởng hay sự kết nối nào đó với trải nghiệm của em. Những cái downsides về nhấn mạnh cái Z ở cuối thì bạn thường học lại hơi miss một xíu. People started to get the fear of being honest. Chưa thật sự là nó ăn khớp với cái câu hỏi mà ban tổ chức đưa ra. That's the end.